Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube Gia Đình Cá Tráp. Đã lâu lắm rồi, vào mùa cá cam thì mình toàn đi câu cá không có làm những video hướng dẫn hoặc là chia sẻ kinh nghiệm câu mấy bạn. Thì có rất nhiều bạn comment ở trong phần bình luận đó mấy bạn, nói là mình chia sẻ cái cách mà câu cá cam, câu cá thu hoặc là cái cách xếp dây đồ á. Tại vì cái thông tin trên mạng thì nó tràn lan hết á, mấy bạn không biết tham khảo cái nào để câu cho nó hiệu quả mấy bạn. Thì cái video hôm nay mình hướng đến các bạn mới tập câu ha. Những bạn nào các bạn câu lâu á, mấy bạn có kinh nghiệm rồi thì mấy bạn có thể bỏ qua cái video này ha. Tại vì set leader, set trục đồ hoặc là khoen đồ á thì câu lâu chắc mấy bạn cũng rành này. Thì video này mình hướng đến những các bạn mà mới tập câu ha. Mấy bạn thắc mắc là để mà câu lu rê biển á, câu cá thu, cá cam thì set cái leader như thế nào, trục đồ như thế nào, khoen như thế nào để câu cá cho nó chắc chắn và nó nhạy cá rồi ha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ. Thì những cái gì ở trong cái video này là cái ý kiến cá nhân của mình thôi ha, những cái gì mà mình tích lũy được thông qua cái quá trình mình tự đi câu ha. Thì lúc mà đầu mới đi câu mấy bạn, mình không có hỏi ai là mua cái cần như thế nào, dây như thế nào hết, set đồ như thế nào, mà mình hoàn toàn mình lên mạng ha, mình ra rồi trong cái quá trình đi câu á, thậm chí cái cần á mình cũng không có mua cái cần lu rê nữa mấy bạn, mà là mình xài cái cần ISO mà độ cứng nó cao cao một tí ha, mình đem đi câu. Thì tại vì nếu mà đi mua mình cũng không biết mua cần nào á, mà mình hỏi người ta thì tùy người, có người nói thế này, có người nói thế khác, cho nên là mình quyết định là mình không có mua cần, mình để tự mình đi câu rồi mình rút ra cái kinh nghiệm, mình biết cái cần nào, cái cần như thế nào nó phù hợp với cái loại cá nào rồi mình mới mua. Thì đi câu từ từ là nghề nó dạy nghề mấy bạn ơi, tự mấy bạn biết hết. Để mà câu cá cam, cá thu rồi á, hoặc là lu rê biển á, thì thông thường nha mấy bạn, người ta sẽ chọn cái dây trục á là dây số 2.0 hoặc là 3.0 ha mấy bạn. Đó, ít ai câu dây 1.5 hoặc là số 1 lắm. Người Nhật đa số thì thường người ta câu 1.5 hoặc là 1, nhưng mà mình thấy là 1.5 hoặc là 1 nó không có chắc chắn. Nhiều khi mình ném lỡ tay cái á, cái gia tốc của con mồi á nó kéo đứt dây của mình luôn. Do đó là câu lu rê biển thì ít nhất mấy bạn phải chọn cái dây VE số 2.0. Rồi đến dây leader, thì trong câu ISO thì người ta sẽ gọi cái đoạn dây á mà nối từ cái dây trục xuống cái lưỡi câu á là dây thẻo nha. Còn câu lu rê á thì người ta sẽ gọi là leader nha mấy bạn. Thì người ta thường sẽ dùng dây ni lông hoặc là dây fluorocarbon. Đó, dây ni lông thì nó có cái độ giãn nó rất là cao ha, nó mềm nhưng mà nó chịu ma sát hoặc là nó chống xước không có tốt bằng cái dây fluorocarbon. Dây fluorocarbon thì nó chống xước rất là tốt, nhưng mà nó không có mềm các bạn, nó cứng. Đó, do đó cái action của con cá nó cũng khác nè, cái cách mà con cá di chuyển khi mình dùng hai cái loại dây nó cũng khác. Thì mình câu thì mình hay chọn leader á. Nếu mà dây đường kính nhỏ ha thì mình sẽ chọn fluorocarbon, còn mà xài dây đường kính lớn á thì mình sẽ chọn là dây ni lông để cho nó mềm mại ha, để cho cái action con cá mình nhìn nó tự nhiên hơn tí. Thường á là mình câu dây leader từ số 10 cho đến số 15. Đó, tùy theo cái loại cá mà mình muốn săn nha mấy bạn. Giống như mình câu cá thu á, thì mình sẽ câu leader 15, mình ít câu số 10 lắm. Tại vì mấy bạn biết cá thu cái răng nó rất là bén. Số 10 á, lúc trước mình hay câu dít á thì mình dít thì cá thu nó đớp, mà nó đớp trúng mồi không sao, mà nó đớp trật mồi á, đớp ngay cọng leader của mình là một phát một đứt ngang luôn, nếu mà mình xài dây leader số 10 ha. Do đó cái lý do tại sao mình nói là chọn cái leader theo cái con cá mình săn là như vậy mấy bạn. Mình chọn nếu câu cá thu thì mình nên chọn dây leader to to tí, hoặc là mình có thể dùng leader bằng dây cáp cũng được ha, dây cáp kim loại á. Đó, tại vì cá thu cái răng nó rất là bén, cũng giống như cá hố thôi, nó cắn cái là đứt dây. Có nhiều bạn chưa đi câu không tin, nhưng mà đi câu rồi các bạn sẽ biết. Mình xài dây số 10 ha, dây số 10 giống như sợi dây này, như này nè ha, như này mình xài là dây số 10 nè. Để nè, 35 phao, 35 lb là 35 phao ha. Đó, cuộn dây này là cuộn dây số 10. Thì cái dây nó to tầm này nè. Đó, dây nó to vậy nè mấy bạn. Mình thấy không? Đó. Đường kính của nó là 0,520 mm. Đường kính hơn 0,5 mm. Mà con cá nó đớp một phát là đứt. Do đó nếu mà câu cá cam á
thì mình có thể chọn dây từ số 6, số 7 cho tới số 10 ha. Tại vì con cá cam cái răng nó không có bén, nhưng mà cái con cá thu thì cái răng nó bén, do đó mình phải câu từ số 10 tới số 15 ha. Thì có nhiều bạn mình nói số mấy bạn không hiểu, thì bây giờ có cái tiêu chuẩn như vậy ha. Số 10 á là thông thường nó chịu lực được tới 35 pound, 35 lb ha. Còn giống như cái cuộn dây này ha, dây này là dây số 14 ha. Đó, nó chịu được lực kéo là 50 lb, là 50 pound ha. Nó tầm khoảng gần 24 25 kg mấy bạn. Đó. Thì cái dây số 15 này là nó rất là chắc. Mình đóng cá là mấy bạn bo sống vô luôn, không thể nào đứt được hết. Thì câu ở những cái kè đá đâu mấy bạn nên chọn cái leader tầm số 10 đến số 15 để mình dắt cá đồ, mình bo cá cho tự tin. Đó, thì mình hay dùng dây leader số 10 đến số 15. Có nhiều bạn dùng leader số 6, số 7 thì số 6, số 7 mình nghĩ là nó quá nhỏ. Nếu mà mình câu ở kè đá đâu mấy bạn, hoặc là câu cá thu thì mình dùng leader nhỏ thì cái action của con cá, cái cách mà con cá di chuyển nó cũng khác, nó sẽ tự nhiên hơn. Nhưng mà nếu mà dùng leader lớn thì mấy bạn dùng mồi lớn thôi thì nó di chuyển cũng vậy ha. Nói chung là chưa có cái nghiên cứu nào mà để nói về là dây lớn hay dây nhỏ ảnh hưởng tới cá ăn mồi hay không ha. Theo mình ha, mình đi câu nè, có lúc mình câu bằng dây số 15 vòng vòng, có nhiều người ta câu dây số 6, số 7 nhưng mà nó cứ đớp mồi mình, giật cũng hoài luôn. Có bữa thì người ta giật hoài mà mình mớm, mà dây của mình rõ ràng là mình xài vẫn như vậy ha, mà có lúc mình câu được, có lúc mình câu không. Do đó là dây lớn hay dây nhỏ mà nói là ảnh hưởng nhiều đến cái việc cá ăn hay không thì cái đó chưa có ai nghiên cứu được hết mấy bạn. Con cá mình nghĩ là nó không có thông minh đến mức như vậy thôi ha. Lúc nó đói thì nó thấy con mồi di chuyển vậy, nó chỉ quan tâm tới con mồi thôi, chứ nó làm gì quan tâm tới trước con mồi có cái gì, mà nó cũng có biết cái đó là cọng dây đâu. Đó, mình nghĩ đơn giản là vậy ha. Do đó là cái leader lớn lớn một tí để mình bo cá cho tự tin ha. Rồi câu lu rê, cái quan trọng thứ ba chính là cái khoen mấy bạn. Từ cái trục ha, dây trục xong tới dây leader, xong đến một cái khoen. Cái khoen đó để mình móc vô con cá. Bây giờ mình sẽ quay luôn cái khoen này cho mấy bạn coi ha. Mình lấy cái máy mình ra cho mấy bạn coi ha. Thì cái máy mình là như vậy ha mấy bạn. Thì cái dây màu xanh này ha, cái dây màu xanh này chính là cái dây trục ha. Giờ mình kéo cái leader của mình rồi ha. Thì leader á, nó có nhiều cách thắt ha, tùy theo cái đường kính của cái dây leader của mình á mà mình chọn cái cách thắt cái nốt này ha. Cái đoạn nối giữa cái dây trục và cái dây leader của mình ha. Thì cái nút thắt mình chọn này chính là cái nút thắt FG ha. Người ta hay gọi là cái nút thắt FG. Đó, nó dùng để nối một cái đoạn dây leader lớn. Leader này mình xài là leader số 15 á mấy bạn, với một cái dây trục nhỏ thì người ta sẽ sử dụng cái nút thắt này ha. Đó, nút thắt này gọi là nút thắt FG. Thì bạn nào quan tâm mấy bạn có thể lên mạng mấy bạn tìm hiểu cái cách mà thắt cái nốt này ha. Thì cái nốt này nó rất là ưu việt ha, câu cá nó không có bị tuột và nó còn không có bị đứt cái đoạn leader này. Nếu mà xài lâu ngày nó cũng khó bị đứt lắm ha, đứt ngay chỗ này nè ha. Đó, nó chịu lực rất là tốt. Tùy theo cái đường kính dây này và cái dây trục và cái dây leader mà mình chọn cái nút thắt cho phù hợp ha. Nếu mà dây leader nó nhỏ hơn tí thì lại chọn cái nút thắt khác nữa ha mấy bạn. Có nhiều nút thắt thì mấy bạn lên mạng mấy bạn tìm hiểu, tại vì cái nút đó thắt rất là lâu ha, nên mình không thể nào mình giải thích cho mấy bạn biết được ha. Đó, thì cơ bản là dây trục rồi nối với lại cái dây leader bằng cái nút thắt ha. Rồi trên cái dây leader á thì mình phải gắn một cái khoen ha. Cái khoen như thế này, cái khoen như thế này ha. Đây, có rất là nhiều khoen ha, nhưng mà mỗi loại á nó có cái sức chịu lực nó khác nhau mấy bạn ơi, nó không có giống nhau ha. Sau quá trình mà mình xài sử dụng rất là lâu á, thì mình rút ra được kết luận là như vậy. Những cái khoen này á nó rất là dở. Cái khoen loại này nè, khoen này nè, nó dở lắm mấy bạn ha. Thứ nhất á là nó khó gắn cá, nó khó thay mồi ha. Và thứ hai là nó chịu lực rất là kém, nó chịu lực thua những cái khoen này ha. Những khoen này nè, nó dễ bị quát ra lắm nếu mà kéo trúng cá lớn ha. Nó chịu lực thua những cái khoen này. Thì những cái khoen này á, thì những cái khoen lớn á nó lại chịu lực kém hơn những cái khoen nhỏ ha. Mình mua khoen thì mình lựa những cái khoen mà nó nhỏ như thế này thì mình câu nó sẽ không có bị vướng ha.
Còn lớn như thế này á, cái khoen này nó tầm 12-13mm chiều dài ha mấy bạn. Còn cái khoen này tầm khoảng 7-8mm chiều dài. Thì những cái khoen nhỏ mà nó làm bằng cái kim loại có đường kính lớn thì nó sẽ chịu lực tốt hơn những cái khoen lớn ha. Đó. Thì mình hay câu cái khoen này ha. Cái khoen mình hay dùng cái khoen màu đen đen này. Đó. Thì nó chịu lực rất là tốt ha. Nó chịu lực được tới 20 kg. Đó, cái khoen nhỏ này nhìn nhỏ vậy thôi. Còn cái khoen màu trắng này á, cái khoen màu trắng với lại cái khoen màu đen này nhìn là nó kích thước nó bằng nhau, nhưng mà cái đường kính của cái chất liệu kim loại này á, nó không có bằng nhau. Cái này thì nó làm bằng kim loại mỏng hơn, còn cái này là nó dày hơn ha. Cho nên là cái khoen màu đen này chịu lực tốt hơn. Đó. Còn tại sao phải gắn cái khoen này mấy bạn? Thường á, có nhiều người á mấy bạn, người ta cột trực tiếp nè ha, cũng như cọng dây vậy nè, người ta cột trực tiếp vô con mồi luôn, cột trực tiếp sợi dây này nè, sợi dây leader này vô con mồi luôn. Nhưng mà nếu mình cột trực tiếp như vậy á, thì cái ưu điểm của nó là mình ít bị rối dây ha. Mình rối cái dây xuống dưới cái lưỡi của con mồi á. Đó, để mình lấy mồi ra cho mấy bạn coi luôn ha. Đó, mình ví dụ là con mồi như vậy ha, mồi như vậy. Thì nếu mà mình cột vô cái khoen vậy nè, mình móc bằng cái khoen này vô con mồi này á, thì cái tình trạng mà cái dây này nè, nó dướng xuống dưới những cái lưỡi này nè, thì nó thường xuyên xảy ra ha. Đó. Nhưng mà nếu mà mình cột trực tiếp cái sợi dây này nè, sợi dây leader này vào ống cá này luôn á, thì cái tình trạng mà cái dây leader này vướng xuống cái lưỡi này á, là nó rất là ít xảy ra. Đó. Thì cái ưu điểm nó chỉ có vậy thôi. Nhưng mà cái nhược điểm nó là mỗi lần mà thay mồi á, thì mấy bạn sẽ phải cắt cái đoạn leader này của mấy bạn một khúc ha. Đó, cắt cái đoạn leader này một khúc. Thì mình cắt chừng mấy lần ha. Có khi ngày mình câu mình thay 20 con mồi thì mình cắt 20 lần, thì cái đoạn leader của mình nè, leader mình xài là 1,5 m ha, thì cái đoạn leader 1,5 m này sẽ không còn nữa. Và mỗi lần mình thắt cái nút này nè, cái nút FG này nè, nó rất là mất thời gian nha mấy bạn. Ít nhất là phải tốn 20 phút ha. Đó, thắt cho nó đẹp mà nó chắc chắn là ít nhất phải tốn 20 phút. Đó. Mà nếu mà mấy bạn cột trực tiếp với cái sợi leader vô thì chỉ sau một ngày câu thôi ha, thì cái sợi leader mấy bạn sẽ về, mấy bạn sẽ phải thay mới. Sợi leader này nếu mà mua loại tốt mấy bạn, nó rất là đắt tiền ha. Do đó là hầu như là 7-8 lần đi câu mình mới thay một cái đoạn leader này ha. Tại vì mình xài cái móc này nè. Thì cái đặc điểm cá cam hoặc là cá thu nó vào ăn mấy bạn, nó ăn rất là nhanh, nó ăn tầm khoảng 15-20 phút là nó bỏ đi mất tiêu rồi. Do đó là mình phải sử dụng cái khoen này nè ha. Khoen này gọi là khoen gắn mồi ha, khoen dùng để câu lure á. Đó. Thì mỗi lần thay thì mình chỉ cần bấm cái này ra, bấm chỗ này ra ha, rồi mình móc vô cái mỏ mồi nè, móc vô đây ha, móc vô vậy rồi mình gài lại thôi. Đó, mình thay rất là nhanh, rất là tiện lợi ha. Thì nó cũng không ảnh hưởng nhiều đến cái việc mà con cá ăn hay không, mà mình đỡ phải cắt cái đoạn leader của mình nhiều lần ha. Mình cắt rồi mình cột lại lâu ha. Mỗi lần mà cắt ra xong rồi cột nó vô con mồi này, nó mất rất là nhiều thời gian, mà trong khi đó cái thời gian cá vô ăn rất là ngắn ha. Mình phải tranh thủ mình thay mồi để mình câu liên tục ha mấy bạn. Đó, thì cái cấu tạo của cái leader nó để câu lure nó chỉ có vậy thôi mấy bạn ơi. Ở dưới cùng ha là một cái khoen. Đó, thì cái khoen này mấy bạn nên chọn những cái khoen nhỏ nhưng mà làm bằng cái kim loại có đường kính lớn ha, thì nó sẽ chịu lực tốt hơn những cái khoen lớn mà cái kim loại có đường kính nhỏ ha. Mình cột cái khoen ở dưới để mình thay cá, đơn giản vậy thôi ha. Thay mồi giả nè, đó, thay ra thay vô cho nhanh gọn lẹ. Rồi đến cái đoạn leader nè, và đến cái nút thắt nối giữa cái đoạn leader và cái dây trục của mình. Đó, nút thắt này nó quan trọng lắm ha. Mình thắt sai cách là cái dây này nó hay bị mỏi và nó đứt cái chỗ này nè ha. Nhưng mà thắt bằng cái nút FG này thì cái nhược điểm mà đứt ngay chỗ cái cổ này nó sẽ mất đi ha, nó không có còn nữa. Do đó cái nút FG rất là quan trọng. Đó, thì set cái leader và cái dây trục với lại để mình nối với con cá thì nó chỉ có vậy thôi mấy bạn ơi. Đó, có một cái khoen rồi nối vào một cái sợi dây trong suốt ha, để cho cá nó đừng có sợ màu, tại vì dây màu á nhiều khi cá nó đề phòng ha, nhưng mà dây trong suốt là nó ít đề phòng. Rồi đến dây trục, nó kết nối vậy thôi. Và cái điều này mình biết chắc chắn là có nhiều bạn sẽ thắc mắc là cái độ dài của cái đoạn leader là như thế nào, là dài bao nhiêu là hợp lý. Đó, thì theo mình nghe, có nhiều người tùy theo cái cách ném mồi của mình mà mình chọn cái độ dài của cái leader cho hợp lý. Mình á, thường là mình chọn cái leader nó dài từ 1.5 cho đến 1,7 mét. Đó, thì thường là mình cắt lần đầu tiên là mình cắt sải tay của mình ha, thì mình xài từ từ nó sẽ ngắn lại tầm khoảng 1,5 1,4 mét là vừa.
đó. Còn mình cắt ngắn quá, cái bản chất của cái leader á là để nó chịu lực, nó chống sốc, nó không có bị nổ cái dây trục của mình khi mà con cá nó kéo gắt quá. Tại vì cái dây PE mấy bạn biết là nó chịu lực rất là cao, nhưng mà nó không có chịu được cái sốc, nó không có chịu được sốc, kéo gắt quá một cái là đứt luôn. Còn cái dây leader á, thì cái đường kính của nó lớn, mình câu dài quá thì mình ném mồi không có bay được xa. Do đó là người ta sẽ chỉ dùng một cái đoạn leader ở ngắn thôi để nói vào con cá giả, để cái lúc mà con cá thiệt á, nó ăn con cá giả, nó kéo một phát đầu tiên á, thì cái dây leader á, nó sẽ đàn hồi, nó chống sốc, nó không có làm nổ cái dây trục của mình ha. Đó. Hoặc là câu ở những cái kè đá thì cá nó sẽ kéo cái con mồi giả của mình đi xuống dưới đá. Thì nếu mà cái dây PE nó không có chịu được ma sát các bạn, nó chỉ cần trúng nhẹ vô hào rồi là đứt cái tực liền. Nhưng mà nếu mà xài cái leader thì cá nó phải chạy qua chạy lại nhiều lần, nó cọ vô nó mới đứt được, chứ không phải là một phát đứt luôn giống như dây PE. Đó. Thì tại sao mình nói cái độ dài của leader nó liên quan đến cái cách ném mồi của mình. Thì có nhiều người á, người ta sẽ quấn luôn cái nút thắt vào trong cái đọt cần, người ta ném đi. Còn có nhiều người ta sẽ để cái nút thắt ở ngoài cái đọt cần ném đi. Thì mình nghe theo cái ý kiến cá nhân của mình thôi, là nên để cái nút thắt ở ngoài cái đọt cần rồi mấy bạn ném đi, thì con mồi nó sẽ bay được xa hơn. Tại vì cái nút thắt á, thứ nhất là nó cứng, và thứ hai á, là nó sần sùi. Đó. Do đó là ma sát nó sẽ cạ vào cái khoen cần của mình ha, thì nó sẽ làm giảm cái gia tốc ha, nó giảm cái tốc độ bay của con mồi, dẫn đến là con mồi của mình nó không bay được xa. Thì những cái người mà để cái nút thắt ở trong cái đọt cần rồi ném đi á, thường á là nó không có ném xa bằng những cái người mà để cái nút thắt ở ngoài đọt cần nha. Cũng như cái dây mình xài 1m7, cái dây leader của mình 1m7 thì mình phải để cái đoạn dây mà ở ngoài cái cần á, từ con mồi đến cái đọt cần á, là tầm khoảng 1m7 cộng với lại 5 hoặc 10 cm nữa. Đó. Để cho cái nút thắt nó đừng có cạ vào trong cái đọt cần của mình. Đó. Thì cái sẽ giảm ma sát và mình ném được con mồi nó bay xa hơn. Và cái thứ hai nữa là cái nút thắt á, nếu mà mình cho nó chạy vào trong cái đọt cần luôn thì mình ném nhiều ngày nó sẽ bị bung từ từ ra, thì cái độ bền của nó không có. Nhiều khi mình ném mình không để ý, nó bung ra rồi xong rồi mình kéo cá cái nó tuột luôn. Đó. Do đó mình câu mình hay để cái nút thắt ở ngoài cái đọt cần ấy, không có rút, không có quay nó vào đọt cần rồi ném. Do đó là cái chiều dài dây của mình á, chiều dài dây leader của mình á, nó sẽ phù hợp với lại cái độ dài của cái cần câu. Và cái độ dài có người cao có người thấp, đúng không mấy bạn? Thì những cái bạn mà mấy bạn thấp á, tầm khoảng 1m6 rồi 1m65 rồi, thì mấy bạn nên làm cái dây leader nó ngắn tí nữa ha. Hoặc là cái cần mấy bạn, cái cần dài thì mấy bạn xài dây leader dài ra tí. Mình xài cần 3m thì mình thường mình chọn cái dây leader nó dài tầm 1,5m là hợp lý. Rồi từ cái con mồi này nè, nó thòng xuống ở trên đọt cần, thòng xuống gần đến cái máy của mình ha. Còn cách cái máy của mình gang hoặc là 2 gang là mình ném làm vừa. Đó. Do đó là dây leader thì mấy bạn nên chọn cái chiều dài của đoạn leader tầm khoảng 1,5m là đẹp ha. Bạn nào có chiều cao khiêm tốn hơn tí nữa, thấp hơn tí nữa thì mấy bạn nên làm cái dây ngắn lên tí để mình ném cho nó dễ ha. Tại vì nó dài quá thì mấy bạn phải quay luôn cái nút thắt FG vào trong cái đọt cần thì mình ném nó sẽ không có bay xa được ha. Đó. Thì đó là những cái kinh nghiệm mà mình câu ha, cái kiến thức cá nhân của mình thôi nha. Nên là mấy bạn đừng có ném đá đồ quá ha. Thì mình biết sao mình chia sẻ lại cho mấy bạn vậy thôi. Còn có nhiều bạn nào coi video mà không hiểu thì mấy bạn cứ comment trực tiếp vào phần bình luận ha. Mình mong là những cái kiến thức hôm nay mình chia sẻ với mấy bạn nó có ích cho mấy bạn ha. Trong cái mùa cá này thì bây giờ cũng gần cuối mùa, thì có nhiều bạn, mấy bạn chưa có kinh nghiệm câu thì mấy bạn cứ coi cho hiểu đi, cho biết đi, năm sau mình làm tiếp, năm sau đi câu cá cam. Còn bây giờ hiện tại là cá cam cá thu thì nó gần đi hết rồi ha. Thì video hôm nay mình làm mình sẽ đăng sớm ha, và những cái video kế tiếp mình sẽ làm mình tập trung hướng về cá cam với lại cá thu ha mấy bạn. Để nó cũng gần hết mùa rồi thì mình chia sẻ hết cái kinh nghiệm của mình cho những cái bạn mà mới tập chơi ha. Mấy bạn còn vớt vát được những cái con cá cuối mùa nào thì vớt vát ha. Đó. Thì nói cuối mùa nhưng mà gần đây cá mình vẫn thấy nó ăn mạnh ha, nhưng mà nó ăn mồi khác, nó không có ăn những cái mồi thông thường giống như mình hay câu ha. Thì mai mốt mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm của mình về cái thời điểm nào mình câu cái mồi gì. Thì
thì sẽ nhảy cá ha. Còn video hôm nay mình chỉ nói ngắn gọn về cái việc mà set cái trục leader với lại cái khoen để nối vào con cá như thế nào để cho các bạn câu nó hiệu quả ha. Đó, thì video hôm nay mình xin kết thúc ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hay các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và để lại bình luận giúp mình nha. Cùng với đó là có những cái ý tưởng làm video gì thì mấy bạn góp ý cho mình nha. Hoặc thấy cái video của mình còn thiếu sót chỗ nào thì mấy bạn cũng góp ý cho mình nha, để mình sửa đổi, để làm ra những cái video ngày càng hoàn thiện và chất lượng hơn nha. Bye bye các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp.